Thưa quý vị và các bạn, trong các bộ phận của cơ thể người thì dạ dày đóng vai trò vô cùng quan trọng, không chỉ là nơi lưu trữ thức ăn mà nó còn làm nghiền nhuyễn thức ăn và hỗ trợ cho việc tiêu hóa, hấp thu thức ăn ở ruột non. Và có một thực trạng đáng báo động hiện nay, đó là những người mắc các bệnh lý về dạ dày đang ngày càng phổ biến và tăng cao ở mỗi ngày. Và trên thế giới thì số người mắc các bệnh lý về dạ dày chiếm từ 5 đến 10%. Theo Hội Khoa học Tiêu hóa của Việt Nam, thì tại Việt Nam của chúng ta có 70% người Việt có nguy cơ mắc các bệnh lý về dạ dày. Song song với sự phát triển của xã hội hiện đại ngày nay thì có lẽ với những mặt tích cực đó thì việc áp lực từ cuộc sống, những stress căng thẳng từ công việc, chế độ dinh dưỡng, nghỉ ngơi không hợp lý, không khoa học và việc lạm dụng những chất rượu bia, kích thích hay là việc hút thuốc lá cũng là nguyên nhân gây ra những cái bệnh lý về dạ dày. Bên cạnh đó thì việc nhiễm khuẩn HB hay là việc lạm dụng thuốc kháng sinh, thuốc giảm đau cũng ảnh hưởng rất nhiều đến dạ dày của chúng ta. Và khi mà có những cơn đau dạ dày thì chúng ta hay có cảm giác đau ở vùng thượng vị, gây nóng rát, ợ hơi, ợ chua, đầy bụng và làm cho người bệnh cảm thấy rất là mệt mỏi, khó chịu và lâu dài nếu như không được phát hiện và điều trị kịp thời sẽ gây ra những tình trạng như viêm loét dạ dày tá tràng, thủng dạ dày và thậm chí còn gây ra ung thư dạ dày. Và thưa quý vị và các bạn, gần đây trên các mặt báo và diễn đàn y học, người ta truyền tai nhau về hiệu quả của sản phẩm dạ dày Mộc Hoa Plus, hỗ trợ giảm nhanh các triệu chứng về trào ngược dạ dày, viêm loét dạ dày rất hiệu quả, an toàn và không tái phát. Và được biết đây là sản phẩm được dựa trên sản phẩm dạ dày Mộc Hoa, được nghiên cứu và phát triển bởi thạc sĩ bác sĩ Trần Thị Thu Hà, bác sĩ đa khoa Đại học Y Hà Nội, nguyên trưởng khoa da liễu Bệnh viện Tuệ Tĩnh và nay đang công tác tại Bệnh viện Tuệ Tĩnh. Vậy thì thực hư công dụng của sản phẩm này như thế nào và nó có những ưu điểm vượt trội gì so với các sản phẩm khác trên thị trường? Ngay bây giờ quý vị hãy cùng với nhóm phóng viên chúng tôi cùng đến nơi công tác của thạc sĩ bác sĩ Trần Thị Thu Hà để tìm hiểu thông tin này quý vị nhé. Có mặt tại phòng khám của thạc sĩ bác sĩ Trần Thị Thu Hà từ sáng sớm, chúng tôi không khỏi ngạc nhiên khi đã có rất đông bệnh nhân đang chờ đến lượt. Không gian nhẹ nhàng, thanh tịnh cùng mùi hương của các vị thảo dược. Chỉ nghe tiếng bác sĩ Hà trò chuyện và bắt mạch cho người bệnh cũng khiến cho chúng tôi cảm nhận được sự ấm áp, gần gũi và tận tình của bác sĩ đối với từng người bệnh. Theo chia sẻ của những người đến khám, hình ảnh này không quá lạ lẫm đối với họ bởi phòng khám mỗi ngày đều tấp nập bệnh nhân. Tôi bị bệnh từ lúc hồi còn trẻ và chắc có lẽ là cũng khoảng 20 năm nay rồi. Nếu mà cứ căng thẳng với lại ăn ngủ mà không đều đặn ấy thì nó sẽ ảnh hưởng, như là nó đau âm ỉ rồi khó chịu rồi rất là mệt mỏi. Thế thì cách đây độ khoảng 6 tháng về trước ấy, thì là tự nhiên cô thấy phát hiện ra là mình có những cái cơn đau dữ dội, rồi là ở vùng thượng vị ấy, thì nó đau rát và nó ợ chua, sau đó rồi nó còn đầy bụng nữa cơ. Thế thì cô mới đi nội soi. Cô đi nội soi thì người ta phát hiện cô là bị bệnh viêm loét dạ dày. Thế thì cô cũng uống thuốc tây. Thì con biết đấy, uống thuốc tây thì nó chỉ được một thời gian thôi, nó lại quay trở lại, nó lại tái phát lại ấy. Thế là cô cũng nghĩ là thôi mình phải tìm người này người khác nữa để hỏi xem là cái bệnh tình của mình như thế thì liệu nó có một cái gì để có thể chữa trị triệt để cái bệnh dạ dày được của cô không á. Thế là may quá cô lại gặp được một cô em. Thế là cô bảo cô là đi tìm đến cái bác sĩ Hà này thì may ra chữa khỏi. Thế là cô tìm đến bác sĩ Hà, thì khi bác sĩ Hà xem cái kết quả nội soi của cô ấy, thì cô ấy tư vấn cho cô là uống cái sản phẩm dạ dày Mộc Hoa Plus. Thế là cô uống được 1 tháng thì bắt đầu thấy cơ thể mình, tình trạng của mình ý, tự nhiên nó có một cái kết quả cũng thay đổi, cũng cảm thấy là cũng yên tâm. Thế thì cái vùng đau ở dạ dày mà nó kiểu như hay bị nóng ấy, nóng rát thì nó không còn đau nữa. Thế mà cô kiên trì uống. Hiện giờ là cô uống được 5 tháng rồi. Cho nên là đôi lúc mà cô ăn mà nó ngon miệng, cô còn ăn được chua với lại cay. Thế nhưng mà thấy bụng nó cũng không còn đau rát, thấy rất là thoải mái.
mà thật sự đấy, bụng nó rất là yên. Thế thì trong người mình thì thấy rất là khỏe. Bây giờ cô còn tăng được 2 cân đấy. Dạ vâng ạ. Vâng, thưa thạc sĩ bác sĩ Trần Thu Hà, bác sĩ có thể cho biết là cái tỷ lệ những người mắc bệnh dạ dày đến thăm khám có đông hay không và mức độ tình trạng của bệnh như thế nào ạ? Theo cái hội nghị tiêu hóa thì 70% người Việt Nam có nguy cơ bị mắc dạ dày. Đâm ra là tỷ lệ bệnh nhân đến phòng khám của tôi là cũng tương đối nhiều, và mức độ bệnh từ nhiều mức độ, từ nhẹ đến nặng. Và để điều trị bệnh dạ dày thì thường là có 2 phương pháp, Tây y và cũng như là các thảo dược y học cổ truyền. Mỗi một phương pháp nó có những cái ưu nhược điểm khác nhau. Tây y thì là nó sẽ nhanh này, đỡ đau ngay lập tức. Tuy nhiên Tây y không điều trị tận gốc nên ra dễ bị tái phát lại, bệnh nhân sau một thời gian sẽ bị đau lại. Thứ hai là nếu mà Tây y bệnh nhân những người già hoặc người cao tuổi thì liên quan đến gan và thận và những cái bệnh về thần kinh. Khi mình dùng thuốc để trung hòa axit, tức là cái pH trong đường ruột nó sẽ tăng lên. Khi pH tăng lên thì cái vấn đề về hấp thu canxi nó cũng bị ảnh hưởng, mà dẫn đến những cái biểu hiện rằng là có thể bị gãy xương. Đấy. Thứ ba rằng là khi dùng thuốc dạ dày kéo dài cũng có thể dẫn đến u dạ dày. Đấy là những cái về mặt điều trị bằng Tây y. Còn điều trị bằng thảo dược y học cổ truyền thì nó cũng có những cái ưu và nhược điểm khác nhau. Thứ nhất rằng là điều trị bằng thảo dược y học cổ truyền thì nó sẽ có những cái rằng là điều trị tận gốc này, đỡ tác dụng phụ, những tác dụng không mong muốn. Tại sao lại tận gốc? Tại vì là điều trị đông y là cân bằng lại những cái rối loạn gây ra nguyên nhân gây bệnh, đâm ra là tận gốc. Thứ hai nó cũng không có tác dụng phụ như thế, nhưng ngược lại nó phải điều trị lâu dài, đâm ra là người ta sẽ phải tốn kém hơn là một. Thứ hai là mất thời gian hơn. Và được biết là sản phẩm dạ dày Mộc Hoa Plus thì được dựa trên sản phẩm dạ dày Mộc Hoa đã được phát triển và nghiên cứu bởi bác sĩ, và cũng hỗ trợ điều trị các bệnh lý về dạ dày rất là hiệu quả. Vậy thì theo bác sĩ là nó có những ưu điểm gì vượt trội so với các sản phẩm khác trên thị trường ạ? Phẩm dạ dày Mộc Hoa Plus, sản phẩm này cũng là cái gồm có 9 cái thành phần từ sản phẩm dạ dày Mộc Hoa. Tuy nhiên có điều chỉnh về phụ liệu một chút để cho nó phù hợp với đặc điểm sinh lý của người Việt Nam. Sản phẩm này cũng có 9 thành phần cao thảo dược, đó là cao tam thất. Cao tam thất là các bạn cũng biết rằng là cao tam thất là gồm có tác dụng hoạt huyết, bổ huyết và cầm máu, tức là chỉ huyết. Chính vì thế mà nó có tác dụng trong điều trị là chống viêm, chống đau và chống loét. Cũng như là cao hoàng liên trong đây, cao hoàng liên cũng là một cái vị kháng sinh có trong đông y rất là mạnh, nó có tác dụng kháng khuẩn rất là nhiều loại vi khuẩn và virus. Thứ ba là cao của bạch thược. Bạch thược là một cái vị bổ huyết, bình can, chỉ đau, tức là nó có tác dụng rất là tốt. Ngoài ra có thể có những cái cao như chỉ sát, rồi là mẫu lệ, rồi là cam thảo, hương phụ và thương chuột. Đấy, tất cả tạo nên một cái sản phẩm dạ dày Mộc Hoa Plus này. Sản phẩm dạ dày Mộc Hoa Plus được bào chế dưới dạng bột, giúp cho vấn đề mà sản phẩm hấp thu nhanh cũng như là thẩm thấu nhanh vào vết loét, mà dẫn đến là hiệu quả cái điều trị tốt hơn. Sau khi uống dạ dày sản phẩm Mộc Hoa Plus này thì bệnh nhân sẽ giảm ngay cảm giác đau rát và giúp cho kích thích cái niêm mạc dạ dày chóng liền. Dạ dày Mộc Hoa Plus được sản xuất bởi nhà máy đạt tiêu chuẩn GMP với công nghệ hiện đại, đảm bảo quy trình sản xuất nghiêm ngặt nhằm đem lại cái chất lượng cũng như là cái dược tính của sản phẩm cho đến người tiêu dùng an toàn, không có tác dụng phụ. Chào em, không biết là em đã phát hiện ra căn bệnh đau dạ dày của mình từ khi nào? Dạ vâng, chào chị. Thật ra thì em bị đau dạ dày là từ hồi còn sinh viên cơ. Từ hồi còn năm nhất đại học là em đã bị đau dạ dày rồi. Nhưng mà ngày đấy là còn trẻ nữa, với cả là mình cũng không có suy nghĩ gì nhiều. Thì lúc mà bị đau thì em có đi mua cái dung dịch trung hòa axit dạ dày về uống. Thì thấy đỡ rồi thì mình cũng chủ quan nên em cũng thôi luôn. Thế sau đấy thì thời gian sau ra trường rồi thì em đi làm, bắt đầu là công việc nó dồn dập vào. Thì mình nhiều khi là bỏ bữa hoặc ăn uống không điều độ thì khiến
cơn đau dạ dày của em bị tái phát và nó đau dai dẳng đến tận sau này luôn. Vậy thì lúc đó em đã tìm đến cái biện pháp nào để bây giờ em có thể điều trị khỏi căn bệnh dạ dày của mình? Dạ vâng, thật ra là em cũng có đi khám bác sĩ rồi, bạn bè cũng khuyên và cũng đưa đi khám bác sĩ, thì cũng uống thuốc theo liệu trình của bác sĩ, nhưng mà thật ra là em uống một thời gian nó lại đau lại đó. Đấy, căn bệnh dạ dày của em lại bị tái phát. Để đến lúc mà em được biết đến cái sản phẩm mà Mộc Hoa Plus, đấy, dạ dày Mộc Hoa Plus, thì em dùng cái sản phẩm này được 3 tuần, là lúc đấy là em không còn bị đau nữa và không còn bị nóng, đau thượng vị nữa. Thì em mới bắt đầu là em kiên trì sử dụng cái sản phẩm này. Thì đến hiện tại bây giờ thì cơn đau dạ dày của em gần như là khỏi hoàn toàn, và em muốn gửi lời cảm ơn đến cái sản phẩm dạ dày Mộc Hoa Plus đã giúp cuộc sống của em thật sự là thoải mái hơn, và em cũng không có bị ảnh hưởng bởi cân nặng như trước. Tại vì là hồi trước là mình bị đau dạ dày thì em bị giảm cân, thì bây giờ là cân nặng của em ổn định. Và em cảm ơn sản phẩm dạ dày Mộc Hoa Plus này đã giúp em cải thiện cuộc sống, và gần như là căn bệnh viêm loét dạ dày của em là khỏi hoàn toàn luôn. Tôi bị chứng đau dạ dày từ mấy năm nay rồi. Cái căn bệnh đau dạ dày này nó hành hạ tôi rất là khổ sở. Mỗi lần đau là tôi tím tái người, đau, cơn đau nó quằn quại. Những lúc ăn no cũng đau, đói cũng đau. Thế và mỗi lần có việc gì cần phải suy nghĩ thì nó lại rất là đau. Cho nên là tôi cảm thấy là rất là vất vả, khổ sở với cái căn bệnh quái ác này. Thế thì tôi đã từng đi bệnh viện để khám, vì tôi có bảo hiểm. Cho nên tôi khám thì mỗi một lần đi khám cứ phải chờ đợi nội soi, siêu âm, xét nghiệm, rất là mất thời gian. Mà sau đó thì bệnh viện kê thuốc cho tôi các loại kháng sinh về uống. Mỗi lần uống kháng sinh thì triệu chứng của nó có thuyên giảm, có đỡ, sau lại đâu vào đấy. Thấy tôi đau nhiều cho nên con tôi nó sốt ruột, nó tìm mua cho tôi cái sản phẩm dạ dày Mộc Hoa Plus. Về tôi dùng được một thời gian thì tôi thấy đỡ rất nhiều, và những cái mỗi lần triệu chứng đau dạ dày của tôi nó dần dần nó giảm bớt. Và từ đó tới nay là tôi thường xuyên dùng dạ dày Mộc Hoa Plus. Tôi bị dạ dày từ cách đây chục năm rồi, từ ngày mà còn đi học ấy. Nhớ nhất là đợt từ năm lớp 12, lúc mà ôn thi đại học rất là căng thẳng ấy, thì là có một đợt tôi bị đau thường xuyên, ợ chua này, đầy bụng. Mà nhất là có một tuần rồi là tôi đau tấy lên, cảm giác như là rất là rát, nóng ở vùng thượng vị. Thì hôm đấy tôi có đi khám ở viện Sanh Pôn thì được nội soi. Bác sĩ xem xong kết quả nội soi thì thấy là tôi có một vết loét dạ dày rồi. Và sau đấy tôi đã điều trị một đợt dài, cũng phải đến gần 1 tháng uống thuốc ở bệnh viện bác sĩ kê, và cộng theo là ăn uống kiêng khem các thứ. Nhưng mà được khoảng 1 năm trở lại thì lại bắt đầu, sau khi vào đại học thì tôi lại bắt đầu các cái triệu chứng đau nó đau âm ỉ. Có những cơn đau thì kéo dài chỉ 1-2 ngày thôi, nhưng thậm chí có những cơn đau mà tôi đau đến mức mà cảm giác là rất là nóng rát, mà cảm thấy lúc nào cũng mệt mỏi trong người. Đặc biệt là lúc nào căng thẳng, học hành rồi làm việc các thứ căng thẳng là rất là mệt mỏi. Thì rất là may cái đợt vừa rồi có một chị bạn, chị giới thiệu cho tôi được biết đến cái sản phẩm dạ dày Mộc Hoa Plus. Được biết thì đây sản phẩm này cũng có các cái nguồn gốc xuất xứ rất là rõ ràng, và đặc biệt là tôi thấy các thành phần đều là từ thiên nhiên, cho nên là tôi cũng khá là yên tâm. Dùng sản phẩm được khoảng 3 tuần thì tôi bắt đầu thấy các triệu chứng được cải thiện rõ rệt. Có nghĩa là không thấy ợ chua. Ăn có những hôm mà vui miệng một chút, tôi ăn một số cái đồ chua, tại vì tôi vốn dĩ cũng thích ăn chua, thì lại không cảm giác đau xót như trước, mà thấy người khỏe mạnh hơn hẳn. Tinh thần cũng thấy cũng phấn chấn lên, và dùng cũng được 4 tháng rồi. Thì đến nay là tôi hầu như là kể cả hôm nào mà làm việc căng thẳng thì cũng không có một chút gì biểu hiện đau hay mệt hay là thấy nóng rát nữa. Tôi rất là vui khi mà tìm được một cái sản phẩm mà vừa an toàn, lành tính mà lại đem lại cái hiệu quả tốt như thế. Rất là cảm ơn dạ dày Mộc Hoa Plus. Trước đây tôi hay bị đau bụng. Thường là đói tôi cũng đau, mà no cũng đau. Nhiều khi thì hơi căng thẳng cũng bị đau. Một thời gian thì tôi đi khám. Khám thì bác sĩ cho uống các loại thuốc, nhưng mà tôi cũng không thấy đỡ.
rồi một thời gian dài. Thì sau khi mà tôi được các bạn bè giới thiệu cái dạ dày mộc hoa plus này, thế tôi uống thử một tháng thì tôi thấy bệnh đỡ hẳn. Tôi không thấy ợ chua, không thấy nóng rát, mà cũng người nó dễ chịu, ăn uống thì cũng đỡ kiêng khem hơn. Thế tôi cũng rất là vui, thấy bệnh của mình được tiến triển. Tôi lại uống thêm một thời gian nữa thì tôi thấy bệnh tình càng ngày càng dễ chịu, và đến hiện giờ thì tôi thấy thuyên giảm hẳn. Tôi không thấy còn là ợ chua, không thấy đau rát nữa, mà tôi cũng không thấy đau bụng dù có ăn các vật lạ. Tôi thì làm kinh doanh, cho nên là cái công việc gặp gỡ khách hàng thì đương nhiên là sẽ liên quan đến bia rượu nhậu nhẹt rất là nhiều. Và nhất là sau khi mỗi lần như kiểu là ký hợp đồng chẳng hạn thì điều đấy là khó tránh khỏi. Và từ đó thì cách đây khoảng 2 năm trở lại đây tôi bắt đầu bị chứng đau dạ dày. Vợ tôi thì cũng khuyên tôi là nên điều chế lại, hạn chế lại cái chuyện bia rượu, nhưng chuyện đấy gần như là không có thể vì đặc thù công việc của mình là như vậy. Và dần dần thì cái chứng nó ngày càng nặng hơn. Sau đó thì tôi được biết đến sản phẩm dạ dày mộc hoa plus, và khi sử dụng thì đúng là cái cuộc sống của tôi nó thay đổi hẳn. Tức là các triệu chứng như kiểu là ợ hơi, đầy bụng, chán ăn hay là viêm loét là gần như là không còn nữa. Và cũng theo hướng dẫn của bác sĩ Hà thì tôi được biết đến là sản phẩm dạ dày mộc hoa plus là có khả năng kháng viêm và là chữa trị những cái tổn thương ở trong thành mạc dạ dày, chứ không phải là chỉ là mỗi gọi là trị dứt cái điểm cái cơn đau tạm thời lúc đó. Và từ đó trở đi thì tôi cảm thấy tự tin hơn, thoải mái hơn, và cái bệnh hoàn toàn không tái phát lại nữa. Và tôi cũng khuyên mọi người, nhất là cánh đàn ông chúng ta, với những đặc thù công việc chúng ta, nên sử dụng sản phẩm dạ dày mộc hoa plus để cải thiện lại sức khỏe, cải thiện lại dạ dày và lấy lại niềm tin trong cuộc sống. Là một người luôn hết mình vì công việc, luôn tận tâm, tận lực với người bệnh và miệt mài trong học tập, nghiên cứu, Thạc sĩ bác sĩ Trần Thị Thu Hà luôn luôn tâm niệm rằng đã hành nghề y là phải học suốt đời để trị bệnh cứu người. Chính vì vậy, sau nhiều năm kinh nghiệm thực tế khám chữa bệnh cho các bệnh nhân, bác sĩ đã nghiên cứu và bào chế ra bài thảo dược dạ dày mộc hoa, rồi từ đó phát triển lên sản phẩm dạ dày mộc hoa plus nhằm hỗ trợ điều trị các chứng trào ngược dạ dày thực quản, viêm loét dạ dày hành tá tràng, đau dạ dày cấp và mãn tính, phù hợp cho mọi độ tuổi và đối tượng, kể cả trẻ em và người lớn tuổi. Dạ dày mộc hoa plus với các thành phần được chiết xuất hoàn toàn từ thảo dược thiên nhiên như cao xài hồ, cao chỉ sát, cao tam thất, cao hoàng liên, cao thương truật, cao cam thảo, cao mộc hương, cao bạch thược, cao xài hổ, mang lại giải pháp toàn diện giúp giải quyết nguyên nhân và các triệu chứng của viêm loét dạ dày tá tràng. Sản phẩm được kết hợp sản xuất trên dây chuyền công nghệ hiện đại theo tiêu chuẩn quốc tế, tuân thủ nghiêm ngặt các kiểm định an toàn thực phẩm cũng như các quy định của pháp luật. Sản phẩm này đã được kiểm chứng qua nhiều người đến thăm khám và nhận được sự tin dùng của nhiều người nổi tiếng cũng như được các cơ quan báo đài đưa tin. Thưa quý vị và các bạn, song song với việc sử dụng sản phẩm dạ dày mộc hoa plus, quý vị hãy duy trì cho mình một lối sống thật là lành mạnh với một chế độ ăn uống nghỉ ngơi thật là khoa học và hợp lý. Nên hạn chế những thức ăn chứa nhiều dầu mỡ, đồ chiên nướng, những trái cây giàu axit và đặc biệt là tránh xa các chất kích thích, mà chúng ta hãy thay vào đó bằng việc ăn thật nhiều rau xanh, hoa quả chín, ngũ cốc, uống nước lọc và nước khoáng. Như vậy chúng ta sẽ có được không chỉ là bảo vệ sức khỏe của chúng ta nói chung mà còn bảo vệ cả hệ tiêu hóa của chúng ta nói riêng và đẩy lùi được các bệnh lý về dạ dày. Hãy liên hệ qua hotline hoặc chỉ cần để lại số điện thoại, thăm khám và hỗ trợ điều trị cho bạn.